ăn vặt ở cổng trường tiểu học sẽ như thế nào. Ông chủ, món sushi này bán như thế nào? 1 tệ 1 phần thôi, mua đi. Ok, thế cho tôi lấy cái này. Cái này là trứng cá muối phải không? Gọi là trứng cá nhưng không hẳn là trứng cá, ăn vẫn ngon lắm nha. Nhìn xinh xẻo quá đi mất. Từng này được chưa nè? Dạ ok rồi à. 1, 2, 3, 4, 5 đồng nhỉ. Tiếp theo chuyển qua hàng chè thập cẩm truyền thống này coi có được không nè. Ta nói nó đủ các loại sắc màu luôn. Mỗi thứ lấy một ít yêu ơi là yêu, mà giá lại rẻ nữa. Trời ơi ê hề luôn đó nha. Ở đây còn có kem nữa, bạn có ăn không? Có à, lấy đầy đủ luôn. Chè kem của bạn đây, chúc ăn ngon miệng nha.